Bài thơ Bản đồ nước Việt, sáng tác của Đoàn Văn Cừ với giọng đọc của Hương Cao. Tôi sẽ giữ suốt đời trong trí nhớ quãng ngày sanh học tập tại quê hương. Trong căn nhà nho nhỏ giữa cây bàng có tấm biển để an thôn học hiệu. Những buổi sáng vừng hồng le lói chiếu trên non sông làng mạc ruộng đồng quê. Chúng tôi ngồi yên lặng lắng tai nghe tiếng thầy giảng suốt trong giờ quốc sử. Thầy tôi bảo các em nên nhớ rõ, nước chúng ta là một nước vinh quang. Bao anh hùng thuở trước của Giang Sơn đã đổ máu vì lợi quyền dân tộc. Các em phải đêm ngày chăm chỉ học, để đêm ngày nối được trí tiền nhân. Ta chắc rằng sau một cuộc xoay vần, dân nước Việt lại là dân hùng liệt. Ta tin tưởng không bao giờ tiêu diệt, giống anh hùng trên sông núi Việt Nam. Bên những trang lịch sử 4.000 năm, đầy chiến thắng vinh quang, đầy máu thắm. Ta sẽ phải suốt đời đau uất hận, nếu Việt Nam địa giới phải chia rời. Dân Việt Nam huyết mạch rẽ đôi nơi, người Nam Bắc không cùng chung cội rễ. Ta nhất định không bao giờ chịu thế, núi sông nào cũng của nước Việt Nam. Tiếng thầy tôi suốt buổi học vang vang, trên án sách bên những hàng cửa kính. Giờ tôi tưởng như đương ngồi dự thính, thầy tôi đương hùng biện giữa thanh niên, đương quyết vì quyền lợi giống rồng thiên, đòi giữ vững bản đồ non nước Việt.